chào các bạn trẻ Epheta thân mến. Cứ đến hẹn chúng ta lại gặp nhau, bên nhau trong Chúa Giêsu Thánh Thể với giờ trầu Thánh Thể hàng tháng vào tuần thứ 3, ngày thứ 6. Nhưng vì cô bạn Covid nên chúng ta không thể gặp gỡ nhau như thường lệ. Nhưng tạ ơn Chúa, chúng ta có phương tiện truyền thông nên không có gì có thể tách chúng ta ra khỏi tình mến với Chúa và với nhau. Vì thế, xin mời gọi các bạn, hôm nay chúng ta cùng gặp nhau trên video. Chúng ta cùng thờ lạy Chúa và gặp gỡ nhau với chủ đề của tháng 11 hướng về các linh hồn. Chúng ta hiệp nhau cầu nguyện cho ông bà tổ tiên, cho quý cha, quý sơ, quý thầy và tất cả các bạn bè gần xa, thân thuộc. Xin Chúa thương đưa họ sớm về hưởng nhan Thánh Chúa trong tình yêu của Ngài. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Viens, Esprit du Dieu vivant, renouvelle tes enfants. Viens, Esprit Saint, nous brûler de ton feu. Dans nos cœurs répands tes dons, sur nos lèvres inspire un chant. Viens, Esprit Saint, viens transformer nos vies. Esprit de lumière, Esprit créateur, restaure en nous la joie, le feu, l'espérance. Affermis nos âmes, ranime nos cœurs, pour témoigner de ton amour immense. Dịu xóa những vết nứt hằn sâu, tôi đôi con xin Cha rộng tha. Nguyện Thánh Thần nguyện lời thiêng xin thiêu đốt con, dạy con biết ước muốn bình an, coi Thánh Thiêng con luôn tìm theo. Nguyện Thánh Thần nguyện đời con xin Cha đổi thay. Ôi Thánh Linh Mục Sáng, ôi Thánh Linh Đạo Đạo, phục hồi trong con niềm vui Đức Cha đang hy vọng. Củng cố linh hồn con, tốt trái tim con sống, để con ca vang tình Cha tháng năm chờ mong. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Donne-nous la charité pour aimer en vérité. Viens, Esprit Saint, nous brûler de ton feu. Nous accueillons ta clarté pour grandir en liberté. Viens, Esprit Saint, viens transformer nos vies. Ôi
ท่านลิมดสามโอท่านลิมตากายตาphục hồi trong gió niềm vui trái hy vọng không có linh hồn có đốt cháy những con sóng để con cá vàng tin cha tháng năm chờ mong Esprit de lumière Esprit créateur restaurant nous la joie du feu d'espérance affermis nos âmes anime nos cœurs pour témoigner de ton amour immense. En ce temps-là, au cours du repas, chez un chef des pharisiens, en entendant parler Jésus, un des convives lui dit « Heureux celui qui participera au repas dans le royaume de Dieu. » Jésus lui dit « Un homme donnait un grand dîner, et il avait invité beaucoup de monde. À l'heure du dîner, il envoya son serviteur dire aux invités « Venez, tout est prêt. » Mais ils se mirent tous unanimement à s'excuser. Le premier lui dit « J'ai acheté un champ et je suis obligé d'aller le voir. Je t'en prie, excuse-moi. » Un autre dit « J'ai acheté 5 paires de bœufs et je pars les essayer. Je t'en prie, excuse-moi. » Un troisième dit « Je viens de me marier et c'est pourquoi je ne peux pas venir. » De retour, le serviteur rapporta ces paroles à son maître. Alors, pris de colère, le maître de maison dit à son serviteur « Dépêche-toi d'aller sur les places et dans les rues de la ville. Les pauvres, les estropiés, les aveugles et les boiteux, amène-les ici. » Le serviteur revint lui dire « Maître, ce que tu as ordonné est exécuté, et il reste encore de la place. » Le maître dit alors au serviteur « Va sur les routes et dans les sentiers, et fais entrer les gens de force, afin que ma maison soit remplie. Car je vous le dis, aucun de ces hommes qui avaient été invités ne goûtera de mon dîner. » Au cours d'un repas, un des convives dit à Jésus « Heureux les invités au repas dans le royaume de Dieu. » La formule laisse entendre qu'il y a les invités et les autres. Elle laisse entendre que Dieu choisit les élus et que tous n'ont pas la chance d'être les invités de Dieu. Jésus veut répondre à ce convive que le salut ne dépend pas d'un choix de Dieu. L'exclusion du royaume n'est pas un choix de Dieu, mais un choix des hommes. Il dit tout cela en racontant une parabole, dans laquelle tous sont invités, mais où tous ne répondent pas à l'invitation. Jésus nous invite à un examen de conscience et à une remise en cause de nos motivations. S'il y a des absents au festin du royaume, ce n'est pas Dieu qui l'a voulu. Dieu ne tient personne à l'écart. Le royaume, c'est, au terme, la vie éternelle, mais c'est dès maintenant que Dieu nous invite. Notre réponse, c'est l'ensemble de nos choix.
tháng 11 được dành để nhớ đến những người đã khuất. Đã có thời người ta cho rằng theo đạo là bất hiếu, vì không lo giỗ chạp, cúng vái, nhang đèn. Nhưng trong niềm tin của Kitô giáo, điều người chết cần không phải là đồ ăn hay vàng mã, mà là lời cầu nguyện, hy sinh, làm việc lành và thánh lễ. Ngọn lửa luyện ngục tuy gây nhiều đau đớn khôn nguôi, nhưng có sức tẩy luyện, biến đổi và thánh hóa. Có thể nói, các linh hồn ở luyện ngục có phúc hơn ta, vì họ biết chắc chắn sớm muộn gì cũng sẽ được vào thiên đàng. Chính vì thế, họ vui lòng để cho tình yêu Chúa thanh luyện, và càng lúc càng trở nên hoàn hảo hơn để đến gần bên Chúa. Chúng ta cần sống mầu nhiệm các thánh thông công, các thánh trên trời chuyển cầu cho hội thánh dưới thế, hội thánh dưới thế chuyển cầu cho các linh hồn đau khổ. Tất cả liên đới với nhau như các chi thể của một thân thể. Trong tháng này, hội thánh mời gọi chúng ta đi viếng nghĩa trang để cầu nguyện cho những người thân yêu đã lìa đời. Những hàng mộ nói với ta về cái chết không sao tránh được. Dù già hay trẻ, dù khỏe hay đau, dù giàu hay nghèo, nhưng cuối cùng cái chết vẫn là điểm hẹn. Cái chết được chia đều cho mọi người. Nghĩa trang có phải là nơi an nghỉ cuối cùng không? Con người có gì khi thân xác tan nát trong lòng đất? Nhờ Đức Giêsu phục sinh là mầu nhiệm, cái chết được vén mở. Cái chết chỉ là nhịp cầu đưa ta vào cõi sống. Con người sống là để chết, và chết là để sống mãi. Sống một cuộc sống hạnh phúc tuyệt vời hơn nhiều. Cùng với Thánh Francisco, xin gọi cái chết là chị chết. Ước gì người Kitô hữu học được nghệ thuật sống, nhờ biết đón lấy cái chết trong niềm hy vọng tin yêu. Trọn kiếp này ai theo đường sự sống trọn tình, mai sau sẽ được phúc sinh trong Chúa, được sống muôn đời cuộc sống yên bình. Sự sống không mất nhưng chỉ đổi thay, đã qua bao ngày trọn một kiếp này. Dù sống hay chết tin vào ngày mai, sự sống không mất nhưng chỉ đổi thay. Accueille au creux de tes mains la prière de tes enfants. Dieu de nos pères, grand et miséricordieux, Seigneur de la paix et de la vie, Père de tous. Tu as des projets de paix et non d'affliction. Tu condamnes les guerres et tu abats l'orgueil des violents. Tu as envoyé ton Fils Jésus pour annoncer la paix à ceux qui sont proches ou loin, pour réunir les hommes de chaque race et de chaque origine en une seule famille. Écoute le cri unanime de tes fils, la supplication pleine de tristesse de toute l'humanité. Plus jamais la guerre aventure son retour, plus jamais la guerre spirale de deuil et de violence, non à cette guerre qu'une menace pour tes créatures dans le ciel, sur la terre et la mer. En communion avec Marie, la mère de Jésus, nous te supplions encore. Parle au cœur des responsables du destin des peuples. Arrête la logique de représailles et de la violence.
Suggère par ton esprit de nouvelles solutions, des gestes généreux et honorables, des possibilités de dialogue et des patientes attentes qui soient plus fécondes que les rapides décisions de guerre. Accorde à notre époque des jours de paix, plus jamais la guerre. Amen. Accueille au creux de tes mains la prière de tes enfants. Giờ đây xin mời tất cả các bạn cùng hiệp thông với giáo hội trên hoàn vũ. Chúng ta hướng về các linh hồn và cầu nguyện đặc biệt cho các ngài bằng một kinh lạy Cha, kính mừng, sáng danh và kinh kim kính. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà cũng phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Sáng danh Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Thần, như đã có trước vô cùng và bây giờ và hằng có và đời đời chẳng cùng. Amen. Tôi tin kính Đức Chúa Trời là Cha phép tác vô cùng dựng nên trời đất. Tôi tin kính Đức Chúa Giêsu Kitô, con một Chúa Cha, cùng là Chúa chúng con, bởi phép Đức Chúa Thánh Thần mà người xuống thai, sinh bởi bà Maria đồng trinh, chịu nạn đời quan Phong Siô Phi La Tô, chịu đóng đinh trên cây thánh giá, chết mà táng xác xuống ngục tổ tông, ngày thứ ba bởi trong kẻ chết mà sống lại, lên trời ngự bên hữu Đức Chúa Cha phép tác vô cùng, ngày sau bởi trời lại xuống phán xét kẻ sống và kẻ chết. Tôi tin kính Đức Chúa Thánh Thần, tôi tin có hội thánh hằng có ở khắp thế này các thánh thông công. Tôi tin phép tha tội, tôi tin xác loài người ngày sau sống lại. Tôi tin hằng sống vậy. Amen. Chúng ta cùng nhau tạ ơn Chúa đã cho chúng ta có giờ suy niệm hôm nay. Giờ đây, xin Chúa chúc lành cho chúng ta và tiếp tục đồng hành với chúng ta trong cuộc sống hàng ngày. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Merci à tous. Au revoir.